Vào lúc 23 giờ 50 phút đêm tôi nhận được tin nhắn từ bạn cùng phòng gửi đến. Tiểu Diệp, thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Bây giờ có thể tới nhà vệ sinh đón tôi không? Có một người đứng ngoài buồng của tôi. Tôi nhớ lại một bài đăng mà tôi vừa lướt qua. Trên tầng 3 của tòa nhà ký túc xá nữ Bi, sau khi tắt đèn lúc 11 giờ rưỡi, sẽ có một phụ nữ điên cuồng cầm dây đi lại trong hành lang. Trước đây có người nói sẽ đi gặp người phụ nữ do người đăng bài biện, sau đó cô ấy không cập nhật nữa. Tôi sợ đến dựng hết cả lông tơ, vì nơi này chính là nơi tôi đang sống. Dạ Tuân lại gửi tin nhắn, Tiểu Diệp, làm ơn đến đón tôi đi. Chân của tôi đều đã tê hết rồi, cũng không dám đứng bên ngoài không nhúc nhích. Tôi không biết phải làm gì, thật sự sợ đến chết. Dạ Tuần vẫn đang thúc giục dữ dội. Hôm nay trong ký túc xá chỉ còn lại hai chúng tôi. Sau hơn 11 giờ tối cả tòa nhà ký túc đều mất điện. Cho dù tôi có ý muốn đi vệ sinh tôi cũng sẽ lựa chọn nhịn, thay vì đi một chuyến đầy lo lắng. Tôi tự hỏi mình không phải là người giàu lòng nhân từ. Tôi và Giả Tuần chỉ là hai nữ sinh đại học gầy yếu và bình thường. Nếu người đang đứng ngoài buồng của cô ấy vào lúc này thực sự là một người xấu, thì tôi đi qua đó bây giờ cũng chỉ là đưa thêm một mạng sống. Quyết tâm tàn nhẫn, giả vờ đã ngủ rồi, ấn nút tắt máy. Nhưng ngay sau đó, Giả Tuần gọi điện thoại video đến. Ngón tay tôi không cẩn thận ấn xuống. Vào lúc video được kết nối, trái tim tôi đã lạnh đi một nửa. Trong điện thoại truyền đến tiếng thét của Giả Tuần, sau đó là tiếng cắn xé điên cuồng. Tôi nghe thấy tiếng khóc thảm thiết của cô ấy dần dần biến mất. Vừa cảm thấy tội lỗi vừa cảm thấy hoảng sợ. Tôi cố gắng chạy ra ngoài bằng mọi giá, nhưng đã quá muộn. Người phụ nữ đó đã trèo vào qua cửa sổ rồi. Cuối cùng tôi cũng chết dưới tay cô gái mặt xấu. Nhắm mắt mở lại, tôi trở lại lúc 23 giờ 40 phút. Tôi nghe người nhìn một bóng hình quen thuộc, Giả Tuần. Tôi lập tức ngồi dậy và hét lớn nói, cái gì mà dọa tôi một phen. Tôi đi đại tiện một chút. Cậu tiếp tục ngủ đi. Tôi sửng sốt. Chẳng lẽ tất cả những chuyện vừa xảy ra chỉ là một cơn ác mộng? Nhưng giấc mơ này cũng quá chân thực rồi. May mà chỉ là mơ. Tôi mở Douyin, định vào lướt video để xua tan nỗi sợ hãi. Lúc 23 giờ 50 phút, ngay khi tôi đang lướt video rất hăng say thì tin nhắn hiện ra trên WeChat khiến tôi như rơi vào vực thẳm. Bây giờ có thể đến nhà vệ sinh đón tôi được không? Có một người đứng ngoài buồng của tôi. Cảm giác hoảng sợ cực độ ập đến. Tôi thậm chí không phân biệt được rốt cuộc là tôi vừa mới mơ một giấc hay là lúc này tôi đã chết. Ngay khi chân tay tôi cứng đờ, không biết phải làm sao, thì Giả Tuần đã rất nhanh gửi tin nhắn thứ hai. Tiểu Diệp, xin cậu mau đến đón tôi nhanh một chút. Chân tôi tê hết rồi, cũng không dám ra ngoài. Người đó vẫn đứng bên ngoài không nhúc nhích. Tôi không biết phải làm sao, thật sự sợ đến chết. Tôi lập tức gọi điện thoại báo cảnh sát, nói với họ tình hình hiện tại và cầu xin họ mau đến đây. Trong khi đó, tôi căng thẳng nhảy xuống giường. Đúng vậy, tôi phải chạy trốn. Giả Tuần, xin lỗi, tôi và cậu đều không phải là đối thủ của người phụ nữ đó. Tôi đã làm mọi thứ tôi có thể làm. Bây giờ tôi chỉ muốn bảo toàn tính mạng của mình. Xin cậu hiểu cho tôi. Hơi thở của tôi nặng nề, run rẩy mở cửa phòng và đi ra hành lang. Nhưng tôi còn chưa đi được 2 bước thì màn hình điện thoại sáng lên, là cuộc gọi video từ Giả Tuần. Tôi đột nhiên nhận ra rằng tiến trình lần này nhanh hơn so với lần trước tôi trải qua. Rất nhanh, cuộc gọi video tự động ngắt. Một bóng người cũng lao ra từ bóng tối. Tốc độ của cô ta gấp nhiều lần của tôi. Tôi nghe thấy tiếng cười quái dị của người phụ nữ dần dần đến gần. Hai ngón tay trực tiếp cắm vào mắt tôi. Lần nữa tôi tỉnh lại là lúc 22 giờ tròn. Giả Tuần vẫn chưa trở về ký túc xá. Lúc này, tôi đột nhiên nhận ra rằng mình dường như đã rơi vào một vòng lặp thời gian. Mỗi lần đều sớm hơn trước. Mỗi lần sau khi Giả Tuần chết, người bị hại tiếp theo chính là tôi. Nhưng tôi vô tội. Vòng lặp chính là cơ hội thoát thân mà trời ban cho tôi. Tôi lập tức gọi điện thoại cho Giả Tuần. Sau khi kết nối, tôi dùng tốc độ nhanh nhất kể cho cô ấy tất cả mọi chuyện. Không ngoài dự đoán của tôi, Giả Tuần không tin. Nghĩ rằng tôi đang chơi khăm. Tôi đã biết cậu sẽ không tin. Nhưng đừng trách tôi không cảnh báo cậu. Tối nay lúc 23 giờ 50 phút, dù gấp thế nào cậu cũng đừng đi nhà vệ sinh. Tôi không ở ký túc nữa. Cậu tự cẩn thận nhé. Tôi thu dọn đồ đạc, rồi bắt taxi đến khu vực sầm uất nhất ở trung tâm thành phố. Cắn răng ở một khách sạn có giá hơi đắt. Trước đó tôi đã nói với Lễ Tân rằng hy vọng lúc 23 giờ 50 phút họ có thể gõ cửa phòng tôi. Tối nay tôi có thể sẽ gặp một số chuyện. Sau khi vào phòng, tôi lại cẩn thận kiểm tra lại phòng một lần nữa. Tôi nghĩ cuối cùng mình cũng an toàn rồi chứ. Tôi tự động viên mình, hy vọng có thể vượt qua tối nay một cách thuận lợi và phá vỡ vòng lặp. Lúc 23 giờ 30 phút, Dạ Tuần hỏi tôi đang ở đâu. Tôi thành thật trả lời và hỏi cô ấy có muốn đến cùng không. Cô ấy không trả lời. Lúc 23 giờ 45 phút, tôi gọi điện thoại cho Giả Tuần. Tôi hạ thấp giọng nói, Giả Tuần, tối nay cậu có đi nhà vệ sinh không? Cậu có thấy người phụ nữ mà tôi nói không? Đã đi vệ sinh rồi, nhưng không có gì cả. Vì tránh thời gian mà cậu nói. Lúc 11 giờ 30 tôi đã đi nhà vệ sinh trước. Bị cậu dọa đến mức quên mang điện thoại. Về lại thấy cửa ký túc mở ra, còn tưởng có trộm vào cơ. Dọa tôi một phen. 11 giờ 30, tôi nhìn tin nhắn trên giao diện. Tim như rơi xuống vực sâu. Vào thời điểm đó Giả Tuần không mang điện thoại. Vậy, người gửi tin hỏi tôi đang ở đâu là ai?
Tiểu Diệp, cậu vẫn đang nghe không? Tôi cảm thấy gần đây cậu học quá mệt, nên đã coi giấc mơ mình làm thành thật. Chúng ta sinh viên đại học thời nay phải tin vào chủ nghĩa duy vật, chứ không thể mê tín như vậy. Tôi lặng người nghe lời của Giả Tuần, lưng cảm thấy lạnh lẽo. Người phụ nữ đó cầm một sợi dây rất to, treo lên cổ tôi, rơi vào vòng lặp chết chóc, bị cùng một người phụ nữ giết 3 lần. Lần thứ 4 tôi tỉnh lại, sớm hơn thời điểm tôi bị hại đến tận 1 tuần. Tôi đột nhiên nhận ra rằng không phải tôi chết vì Giả Tuần, mà ngay từ đầu người bị người phụ nữ đó nhắm vào chính là tôi. Bất kể tôi trốn ở đâu, cô ta cũng sẽ tìm ra tôi. Giả Tuần chỉ là một người bất hạnh bị liên lụy trong 2 lần đầu tiên thôi. Tôi hoảng sợ không thôi, quyết định nhân thời gian 1 tuần này nói trước với các bạn học trong chuyện này ký túc, để mọi người có thể cùng nhau nỗ lực bắt hung thủ đó. Nhưng dù tôi cố gắng thế nào để kể lại trải nghiệm 3 lần đó, cũng không có một người nào tin tôi. Sau cùng, mọi người khi đi vệ sinh vào ban người phụ nữ đó, nên họ đều cảm thấy chuyện này vô cùng hoang đường. Thậm chí còn có người nghi ngờ là tâm thần tôi có vấn đề và muốn báo cáo với giáo viên. Tôi không biết nói gì. Tôi đột nhiên nhớ đến bài đăng về người phụ nữ mặt xấu đó. Người đăng bài chắc chắn biết điều gì đó. Không ngoài dự đoán thì cô ấy cũng sống ở tầng này của chúng tôi. Cô ấy chắc chắn sẽ tin tôi, nhưng chuyện không may đã xảy ra. Dù tôi tìm kiếm thế nào cũng không tìm thấy bài đăng đó. Cô ấy giống như biến mất không dấu vết trên mạng, không để lại một chút dấu vết nào. Thế là xong rồi. Mọi người đều sẽ nghĩ tôi là một người điên. Không ai sẽ tin lời tôi nói. Tôi chỉ còn con đường chết. Vào tối nay, sau khi Giả Tuần từ ngoài về thì hoảng hốt không thôi nói với tôi, cậu biết không, trường mình xảy ra chuyện rồi. Chuyện gì? Tôi ngay lập tức nghĩ đến câu chuyện về người phụ nữ mặt xấu kia. Không phải chuyện cậu đang nghĩ đâu. Cậu biết tại sao cậu không tìm được bài đăng mà cậu nói vì không? Có một nữ sinh trong trường bị cưỡng hiếp. Nhà trường để phong tỏa tin tức đã triển khai hành động kiểm soát mạng, đã sớm xóa rất nhiều bài đăng trước đây. Vì vậy cậu không tìm thấy cũng là chuyện bình thường. Tôi giật mình. Cưỡng hiếp? Đúng, bị một tên côn đồ say rượu lôi vào trong bụi cây cưỡng hiếp. Điều thảm nhất còn ở phía sau, nữ sinh đó sau khi về thì tự sát. Trường để dập tắt tin tức này đã cho 3 người còn lại trong phòng ký túc của cô ấy bảo vệ đồ. Nếu người bạn cùng phòng của mình mà như thế thì thật quá đáng. Giả Tuần nói xong thì đi tắm. Tôi ngay người đứng đó rất lâu mới định thần lại. Thật đáng tiếc, một thiếu nữ đang độ tuổi hoa như vậy đã vô tội ra đi. Cuộc sống thật sự rất mong manh. Cái chết thực ra lại gần chúng ta như vậy. Nhưng hiện tại tôi không kịp tiếc thương người khác. Trong vòng 1 tuần nữa tôi cũng sẽ đối mặt với kết cục tương tự. Nhưng lời nói của Giả Tuần vừa rồi đã gợi ý cho tôi, nếu bài đăng bị xóa thì tôi sẽ dựa vào ký ức của mình đăng lại một lần. Cho đến khi dư luận được tạo ra thì sẽ luôn có người tin lời tôi nói. Tôi vừa mới đăng ký một tài khoản phụ, đăng nhập vào diễn đàn trường mình. Bài đăng này vừa được đăng lên, đã được rất nhiều người đẩy lên. Nhưng đáng tiếc là mọi người đều nghĩ đây là chuyện do bộ phận công tác xã hội trường tạo ra để gây chú ý. Coi nó như một câu chuyện chứ không có mấy người coi nó là thật. Có lẽ vì vậy trường mới không xóa bài đăng của tôi lần nữa. Mặc dù vẫn không có ai tin tôi, nhưng tôi cũng không từ bỏ. Bởi vì tôi nhớ rằng chỉ 1 ngày nữa sẽ xuất hiện một người thám hiểm dũng cảm, và anh ta sẽ kiên trì cập nhật mỗi ngày cho đến khi gặp nạn. Quả nhiên, vào ngày hôm sau, một tài khoản tên là Khẩu Thôn Thập xuất hiện. Anh ta nói rằng nếu người khởi xướng nói chuyện này là có thật thì anh ta sẽ tự mình chứng thực, để vạch trần trò lừa đảo của người đăng bài, để không bị người ta nói đây là người tôi kiếm để đóng giả. Vào tối hôm người đó để nhìn người phụ nữ mặt xấu, tôi đặc biệt đặt một chiếc điện thoại di động trong hành lang, điều chỉnh trước góc độ để tôi có thể nhìn thấy toàn cảnh hành lang bất cứ lúc nào. 23 giờ 45 phút, một cô gái mặc đồ mù xuất hiện trong hành lang. Theo diễn biến ban đầu thì người phụ nữ mặt thối đáng lẽ sắp xuất hiện, nhưng bây giờ lại không thấy gì bất thường. Cô ấy đang nói chuyện vào điện thoại, có vẻ như chuẩn bị rời đi. Chẳng lẽ vì sự can thiệp của tôi đã thay đổi dòng thời gian diễn biến của chuyện ban đầu? Tôi nắm chặt điện thoại, đã có thể tưởng tượng được mình sẽ phải trải qua gì vào ngày mai. Trước khi tôi chết, em rằng tôi còn sẽ phải trải qua một trận bạo lực. Đột nhiên màn hình trước mặt tối sầm lại, giống như bị cái gì đó cố ý chắn lại. Tôi nghe thấy giọng nói của một cô gái. Cô là ai? Tôi thầm kêu không ổn. Trong khoảnh khắc này, theo bản năng tôi lao ra khỏi cửa phòng ký túc. Nhưng điều khiến tôi sửng sốt là hành lang lại trống trơn, không có một ai. Tôi kinh ngạc bước tới, kiểm tra chiếc điện thoại tôi đặt ở góc. Phát hiện ra chỉ là do điện thoại hết pin và màn hình tắt. Nhưng khi tôi mở lên thì màn hình lại không sáng lên như mọi khi, mà từ từ xuất hiện một dòng chữ màu đỏ. Đừng quay đầu lại. Một bàn tay lạnh như băng đột nhiên đặt lên vai tôi. Sợi dây trong tay cô ta siết chặt cổ tôi. Lần thứ 5 tôi tỉnh lại, lần này sớm đến tận 1 ngày trước kỳ nghỉ. Lưu San và Triệu Nana hào hứng bàn bạc xem sẽ đi chơi đâu trong kỳ nghỉ. Giả Tuần đang yên lặng đọc sách ở một bên. Giả Tuần biết rõ rằng Lưu San và Triệu Nana ngay từ ngày đầu tiên nhập học đã khinh thường cô ấy, chỉ vì nhà cô ấy ở nông thôn. Ngoài ra, 2 người họ còn làm rất nhiều chuyện quá đáng, khiến các bạn học trong lớp đều cô lập Giả Tuần. Trước đây tôi luôn đóng vai trò của một người đứng ngoài xem xét, nhưng giờ tôi sắp chết rồi.
cũng hiếm khi mềm lòng một phen. Tôi đưa tất cả những món ăn vặt mà tôi tích trữ từ lâu cho Giả Tuần, còn đưa cho cô ấy một chiếc váy mà tôi còn chưa nỡ mặc. Đối mặt với sự khó hiểu của Giả Tuần, tôi thở dài nói, cậu cầm lấy đi, dù sao thì tôi cũng không cần những thứ này nữa, và cậu mặc sẽ đẹp hơn. Nói thật thì, Giả Tuần là người đẹp nhất trong số chúng tôi. Trước khi bị Triệu Nana và Lưu San bịa đặt, có rất nhiều nam sinh trong trường thầm thích cô ấy. Tôi thỉnh thoảng nghĩ rằng, có lẽ chính vì cô ấy nghèo, nhưng lại có vẻ đẹp mà người thường không có, nên mới gây ra sự ghen tị của bạn cùng phòng. Tiểu Diệp, cảm ơn cậu. Đầy mắt Giả Tuần lấp lánh ánh sáng long lanh. Tối ngày hôm sau, Lưu San và Triệu Nana sắp về nhà. Hai người họ mời tôi đi ăn một bữa cơm. Họ không gọi Giả Tuần. Chúng tôi gọi rất nhiều món ăn và uống rượu. Trên đường về, tôi dường như nghe thấy tiếng thét thảm thiết từ sâu trong bụi cây. Tôi đang định qua xem, nhưng bị Lưu San và Triệu Nana kéo đi. Tối hôm đó Giả Tuần không về. Ngày hôm sau, Lưu San và Triệu Nana ra về mà không nói lời nào. Khi tôi tỉnh giấc sau giấc ngủ trưa đã là chiều tối. Qua một lát, Giả Tuần trở về, người ướt đẫm, bên ngoài trời đang mưa ư. Tôi nhìn điện thoại và phát hiện trên WeChat cách đây nửa tiếng, Giả Tuần đã gửi cho tôi rất nhiều tin nhắn. Xin lỗi, tôi không thấy tin nhắn của cậu gửi. Rất xin lỗi. Sắc mặt Giả Tuần trông có vẻ hơi khó coi, nhưng cô ấy không nói gì cả. Tôi lờ mờ thấy ngón tay trỏ của cô ấy hình như bị đen một đoạn. Cô không sao chứ? Triệu Nana và Lưu San đều đã về nhà. Hiện tại trong ký túc chỉ còn hai chúng ta. Nếu cậu có chuyện gì có thể nói với tôi. Tối qua cậu đã đi đâu làm gì vậy? Giả Tuần không trả lời câu hỏi của tôi. Cô ấy chỉ nói một câu, tôi biết mà. Hai người họ đã đi rồi. Sau một lát, tôi lướt điện thoại và phát hiện trên diễn đàn trường xuất hiện một bài đăng. Có hai người bị thiêu chết trong tầng hầm thư viện. Họ chết thảm khốc. Trước khi chết hình như đã trải qua chuyện gì rất kinh khủng. Bài viết này nhanh chóng được dịu lại. Người nhìn thấy cũng không nhiều, nên chưa gây ra nhiều cuộc thảo luận. Tôi cũng không vì vậy mà có quá nhiều dao động cảm xúc. Bởi cùng lúc đó, còn có một chuyện đối với tôi mà liên quan đến sống chết. Bài đăng về người phụ nữ mặt thối xuất hiện. Thời gian không khác trước là mấy. Không lâu sau, sẽ có một người dùng mạng tên Khẩu Thôn Thập đến khám phá. Và rất nhanh, tôi cũng sẽ bị người phụ nữ mặt thối đó sát hại. Trước đó tôi từng nhiều lần làm những nỗ lực vô vọng trước cái chết. Hết lần này đến lần khác tuyệt vọng, nhưng lại không ngừng muốn cố gắng sống sót. Tôi biết, có lẽ tôi thật sự không thể trốn thoát được. Lần này, tôi đột nhiên rất muốn nhìn thấy người phụ nữ đó bằng mắt của mình. Hỏi cô ấy tại sao muốn giết tôi. Ít nhất cũng cho tôi một lý do. Đừng để tôi tiếp tục rơi vào vòng lặp vô tận trong nỗi sợ hãi nữa. Bị mắc vào vòng lặp chết chóc. Bị cùng một người phụ nữ giết 4 lần. Để thoát khỏi vòng lặp này, tôi quyết định tự mình đối mặt với người phụ nữ đó. Tôi đăng ký một tài khoản diễn đàn, tên là Khẩu Thôn Thập. Tôi lặp lại theo ký ức của mình những việc mà người chủ topic trên diễn đàn đã làm. 23 giờ 30 phút, tôi bước ra khỏi phòng ký túc. Giả Tuần không biết vì sao chưa về. Tôi gửi tin nhắn cho cô ấy, bảo cô ấy cứ ở ngoài tối nay đi, tránh bị tôi liên lụy. Tôi đã hạ quyết tâm đòi một sự giải thoát. Nếu không để trốn thoát khỏi số mệnh chắc chắn sẽ chết, thì thà đối mặt một cách bình tĩnh. 23 giờ 45 phút, tôi ngửi thấy một mùi cháy khét trong hành lang. Sau một lát, tôi nghe thấy có người đi lên cầu thang, bước chân nặng nề và chậm chạp. Trực giác của tôi nói rằng người đi lên cầu thang lần này chính là người phụ nữ đó. Khác với tưởng tượng của tôi trước đó, lúc này tôi không hề cảm thấy hoảng sợ và bất lực nhiều. Tôi chỉ đứng yên lặng chờ đợi cô ta đến. Thời gian trôi qua từng giây từng phút, cho đến khi một sợi dây nhẹ nhàng vòng quanh cổ tôi. Trong lúc cô ta siết chặt, tôi đã tóm được cô ta rồi. Giả Tuần, cậu về rồi. Người phía sau giật mình. Thì ra cậu đều nhớ lại rồi. Cậu đã sớm biết là tôi chứ? Không, tôi cũng chỉ sau này mới hiểu ra. Người phụ nữ đó chính là cậu. Ngón tay của cậu bị thế này là lúc giết hai người họ ở tầng hầm thư viện đúng không? Khi lửa đốt vào người, chắc cậu cũng rất đau đớn chứ? Tôi biết cậu đang cho tôi cơ hội. Cậu không nỡ ra tay với tôi ngay từ đầu. Cảm ơn cậu đã giữ tôi đến giờ này. Tôi biết trong lòng cậu có rất nhiều oán hận và bất bình. Tôi biết cậu đã chết oan. Giả Tuần im lặng, sau không biết bao lâu, giọng nói run rẩy của cô ấy vang lên bên tai tôi. Tôi rơi vào trong giấc mơ của cậu. Vòng lặp nhiều lần như vậy là vì tôi muốn tìm ra sự thật. Bây giờ cuối cùng tôi cũng biết người đáng chết là họ. Họ đều đáng chết. Đêm đó, tại sao họ nghe thấy tiếng cầu cứu của tôi mà không cứu tôi? Tại sao lại kéo cậu rời đi nhanh như vậy? Tại sao lại để tôi chết một cách nhục nhã như vậy? Chỉ vì mấy suất bảo vệ đồ án đó sao? Sinh mạng của tôi trong mắt các người đều không đáng để nhắc đến. Tôi biết từ đầu các người đã khinh thường tôi. Nhà tôi không có tiền, tôi lại quê mùa và thảm hại. Tôi đáng bị như vậy, giống như con chó bị mọi người trêu đùa và cười nhạo. Nhưng các người biết không, con chó cũng có trái tim. Nó cảm nhận được đau đớn, nó cảm nhận được mọi thứ. Là tôi có lỗi với cậu. Chính sự thờ ơ của tôi đã gây ra tất cả mọi chuyện này. Giả Tuần, đối với những tổn thương gây ra cho cậu trước đây, tôi không có tư cách nói gì nữa. Tôi cũng không có tư cách cầu xin sự tha thứ của cậu. Nếu cậu muốn giết tôi, thì hãy ra tay đi. Tôi cảm nhận được sợi dây đó lại siết chặt cổ tôi một lần nữa. Cảm ơn cậu đã sẵn sàng cho tôi một cái chết êm ái, không để tôi phải chịu sự tra tấn này nữa. Nhưng ngoài dự kiến của tôi, sợi dây lại từ từ buông xuống.
Tiểu Diệp, khoai tây chiên của cậu rất ngon. Trà gừng đường đỏ cũng rất ấm áp. Cảm ơn cậu, oán hận của cô ấy tan biến. Cảm ơn cậu, Giả Tuần, tôi thầm nói. Giả Tuần không biết rằng, thực ra trong vòng lặp thứ 3, tôi đã biết người phụ nữ mặt thối là ai rồi. Bởi vì lúc đầu khi Giả Tuần tự sát trong nhà vệ sinh, người trốn ở góc nhìn thấy tất cả mọi chuyện này. Cũng chính là tôi. Nhìn cô ấy tuyệt vọng đứng lên trên bục, nhìn bóng lưng gầy gò mỏng manh của cô ấy lay động. Không ai biết lúc đó trong lòng tôi vui sướng đến mức nào. Ngay từ đầu, người đăng bài chính là tôi, khẩu thôn thập cũng là tôi. Giả Tuần, cậu không phải muốn tìm sự thật sao? Được, vậy thì tôi sẽ để cậu vào trong giấc mơ của tôi. Nhưng mọi thứ cậu nhìn thấy đều do tôi dẫn dắt. Đúng lúc tôi đang thỏa mãn tận hưởng thành của chiến thắng, thì đột nhiên phía trước truyền đến một luồng ánh sáng chói mắt. Một cuốn nhật ký rơi xuống trước mặt tôi. Trong khoảnh khắc tôi nhìn rõ bìa của nó, gần như cả người tôi run rẩy. Tôi lao đến muốn giữ chặt cuốn nhật ký ấy, nhưng đã muộn rồi. Cuốn nhật ký bay lên giữa không trung. Tất cả những chuyện xấu tôi đã làm đều hiện ra rõ ràng. Ngày mồng 1 tháng 9 năm 2017, thật phiền phức, trong ký túc lại có một bạn cùng phòng xinh đẹp như vậy. Trương Nana và Lưu San trông có vẻ rất thích cô ấy. Không được, tôi không thể cho phép có người cạnh tranh chức vụ trưởng phòng với tôi. Thật tuyệt. Tôi chỉ nói vài lời dối trá, mà Trương Nana và Lưu San đã tin rằng Giả Tuần là người tay chân không sạch sẽ. Bây giờ cả hai đều không có sắc mặt tốt với cô ấy. Tôi rất vui. Ngày mồng 2 tháng 9. Ôi, Trương Nana và Lưu San có bị bệnh không? Cùng mời Giả Tuần ăn lẩu. Cô ấy nghèo cũng không thể để chúng tôi trả tiền chứ. Tôi sẽ nói với hai người họ ngay rằng Giả Tuần vừa mới nhận được 5.000 tiền trợ cấp học bổng. Tôi không muốn để họ nghĩ nhiều về Giả Tuần. Tôi muốn để họ đều nghĩ Giả Tuần là người thích. Ngày 23 tháng 10, tôi chịu đủ rồi. Anh chàng tôi thầm thích đã lâu, lại muốn viết thư tình cho Giả Tuần. Dựa vào cái gì cơ chứ? Cô ta xứng sao? Tôi nhất định phải để mọi người đều nghĩ Giả Tuần là người thích lợi dụng, lại không sạch sẽ và rất đáng ghét. Nhưng tôi không thể nói ra bằng danh nghĩa của mình. Tôi phải khiêu khích Trương Nana và Lưu San để họ nói. Ngày 23 tháng 6 năm 2020, thật phiền phức, tôi lại thiếu một chút nữa mới thể bảo vệ đồ án được. Làm thế nào đây? Giả Tuần thật là ghê tởm. Điểm số đã cao như vậy rồi còn học hành suốt ngày. Thật muốn cô ta chết. Ngày 28 tháng 6, thật đáng sợ. Trong bụi cây nhỏ lại có người đang tiểu tiện. Thật kinh khủng. Tôi rất sợ hãi nên gửi tin nhắn cho Giả Tuần đến đó. Không ngờ cô ấy thật sự đến. Có vẻ như cô ấy bị một tên say rượu. Ôi, chuyện này không liên quan đến tôi. Ai bảo cô ấy nghe lời như vậy? Ngày 29 tháng 6, Trương Nana và Lưu San có bị bệnh không? Tối qua tôi đã có ý tốt đẩy hai người họ đi. Cũng là vì cả ba chúng ta đều có thể bảo vệ đồ án. Từ đâu họ lại có lòng trắc ẩn như vậy? Nhất định phải đi xen vào chuyện không liên quan. Bây giờ còn vì lương tâm mà muốn tìm giáo viên chủ nhiệm nói rõ. Làm ơn đi, họ có phải là ngu ngốc không? Ngày mùng 7 tháng 7, cuối cùng tôi cũng bảo vệ đồ án. Chuyện đó phải trở thành một bí mật vĩnh viễn. Không thể để bất cứ ai biết được sự thật. Và nội tâm xấu xa, bẩn thỉu của tôi bị phơi bày không còn chỗ nào để trốn. Ngay sau đó, một sợi dây rất to rơi xuống. Tôi nhận ra, đây chính là sợi dây mà Giả Tuần dùng. Trời ơi, Giả Tuần vẫn chưa đi. Cô ấy vừa rồi là đang thử thách tôi. Tiểu Diệp, tôi luôn ở xung quanh, thậm chí ngay cả giấc mơ của cậu cũng bị cậu thay đổi. Chỉ tiếc là